You will be blind. Tôi còn nhớ rất rõ, hôm ấy là ngày sinh nhật thứ 20 của tôi. Bác sĩ người khám phá ra là tôi bị mắc phải một chứng bệnh nani và thị lực của tôi sẽ từ từ bị mất đi. Ok, xong chưa? Mọi người im lặng nha. Action! Ok, câu hỏi gì ông Soan? Dạ có ạ. Một cái người không có một đôi mắt sáng nhưng mà là thành viên hội đồng quản trị của 7 công ty, cựu giám đốc điều hành của Quỹ Giáo dục Việt Nam VEF. Và anh Kiên trước đó ở Mỹ cũng đã từng làm việc ở Lầu Năm Góc và Nhà Trắng. Very pleased to have you here. And be a part of our country. Cuộc đời cho chúng ta trái chanh ấy, thì chúng ta hãy làm nước chanh mà uống. Đừng ngồi đó nhìn vào trái chanh mà nghĩ là cuộc đời chua chát. Mình có một cái cơ duyên gặp gỡ với anh Phạm Đức Trung Kiên vào khoảng cuối năm 2016. Khi đó thì mình đang làm việc ở kênh truyền hình văn hóa đối ngoại VTC10. Kính thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại thủ đô Washington DC của nước Mỹ. Nơi đây tôi sẽ có một cuộc hành trình tìm về những nhân vật, những người sẽ kể những cái câu chuyện về Phạm Đức Trung Kiên, một người con đất Việt ưu tú. Cái cuộc gặp gỡ lần đầu tiên đó là một cái cuộc gặp gỡ mà vô cùng bất ngờ. Ok, xong chưa? Mọi người im lặng nha. Action! I don't remember. Turn left. You turn left. Yeah, turn left. Ok. Để anh hỏi coi là mình kiếm một chỗ nào trong đây đi ăn trong trường. Do you use earphone, Bluetooth earphone? Ok, câu hỏi gì ông Soan? Dạ có ạ. Tôi còn nhớ rất rõ, hôm ấy là ngày sinh nhật thứ 20 của tôi. Bác sĩ người khám phá ra là tôi bị mắc phải một chứng bệnh nani, thoái hóa điểm vàng, và thị lực của tôi sẽ từ từ bị mất đi. Đó là một ngày mà tôi sẽ không bao giờ quên được. Một ngày đã thay đổi cuộc sống của tôi hoàn toàn. Một cái người không có một đôi mắt sáng nhưng mà có thể tạo ra được rất nhiều điều kỳ diệu và là một người rất là thành công ở một cái thời điểm mà mình được gặp anh. Lúc đó anh Kiên là thành viên hội đồng quản trị của 7 công ty và cũng đã từng là cựu giám đốc điều hành của Quỹ Giáo dục Việt Nam VEF, là cái quỹ mà đã đưa hơn 600 những cái người trí thức Việt Nam tài năng đi sang Hoa Kỳ để mà có thể học tiến sĩ về ngành công nghệ và kỹ thuật. Và anh Kiên trước đó ở Mỹ cũng đã từng làm việc ở Lầu Năm Góc và Nhà Trắng. But all of you are a class I'm looking forward to handing out these papers to you and to welcome you here. You're going to Thank you for the invite. Very pleased to have you here. And you be a part of our country. Mình biết được anh Kiên là một người vô cùng khó tính và rất là hiếm hoi để mà nhận lời một đơn vị truyền thông và truyền hình để thực hiện những bài viết cũng như là những cái phóng sự. Khi mà mình đến gặp anh Kiên lần đầu tiên ấy, mình trong vai một người nhà báo, một người biên tập viên nhưng mà lại được hỏi những cái câu hỏi như kiểu là anh Kiên đang phỏng vấn mình cho một cái cuộc sát hạch để bước vào một cái cánh cổng của anh. Sau này thì bạn trợ lý có kể cho mình rằng bởi vì mình là một người rất là khó tính, cầu toàn, có những sự tò mò và đam mê và đi đến tận cùng của những cái điều mà mình mong muốn. Và trong suốt quá trình làm nghề của mình thì cũng rất là nhiều những cái nhân vật của mình đã nói rằng là con bé này nó lì lắm. Và với câu chuyện của anh Kiên thì để mà anh Kiên đồng ý không chỉ là một buổi, mình nghĩ rằng là đó là một cái hành trình mà mình đã nỗ lực nói chuyện với anh rất nhiều và đi cùng với anh rất là nhiều. Tất cả cảm ơn tất cả mọi người đã đến hôm nay.
Mình đã đi đến Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng, Sài Gòn, đã đi một vòng nước Mỹ từ tiểu bang California đến với trường Stanford sang bờ đông của nước Mỹ, đó là Washington DC hay là Virginia. Mình đã từng gặp cựu thượng nghị sĩ Hoa Kỳ và Thứ trưởng Ngoại giao phụ trách các cái vấn đề toàn cầu, hay là chủ tịch của trường đại học MIT, những cái giáo sư rất là nổi tiếng ở trường đại học Stanford. Just a lot of people that recognized this very soon, and so had a upward trajectory in his life, which has been very impressive and a great example for a lot of people. One of the criteria for selection is accomplishment, and Ken had accomplished a great deal by the time we interviewed him. Plus, it's obvious he's very intelligent. Mình lại vòng về ở Colorado Boulder để mà mình có thể gặp lại những cái người linh mục, những người dân đã cưu mang cả gia đình của anh Kiên vào năm 1979. I came here 40 years ago as Vietnamese refugees together with my family, 36 people. And at that time, the person that led us to this wonderful church was the lady who stood on my left, Lola Dorazio. You were not fancy people, but you were glorious with your kindness, with your understanding, with your patience. We learned English from you. We learned to sing You Are My Sunshine from Father Peter. So we love you and we thank you from the bottom of our heart. Khi tôi đến đây 40 năm trước, tôi đến đây với hai bàn tay trắng, không biết nói tiếng Anh, không hiểu về văn hóa Mỹ. Và những người Hoa Kỳ ở đây, những người Mỹ ở đây, họ đã dang rộng cánh tay để tiếp đón gia đình tôi. Mặc dù những người ở đây là những người không giàu có, nhưng mà trái tim của họ thì bao la. When I was sleeping, I held you in my arms. And I awoke, dear, I was mistaken. So I hung my head and cried. Yeah! How can you remember I that? remember that, Father. How can I forget? And then one time I had about 5 of you in my car, and it was lunchtime, and I said, well, let's go to McDonald's. I remember that. And everybody said, McDonald's, McDonald's. Yes, So I we remember went there, that. and we all got hamburgers, and some of you said, how do we eat this? Oh, not only that, you were so poor that you could not feed us the whole French fries Oh, there you bag. are. So we had to divide. 2 would share a French fry, Oh, right? And at that time there was no combo. Mình nhìn thấy những câu chuyện của những con người ở một cái thị trấn nhỏ đã nỗ lực để mà có thể bảo lãnh cho 37 thành viên trong gia đình của anh Phạm Đức Trung Kiên. Thật là phi thường khi mà từ một cái lá đơn của cô giáo dạy tiếng Anh của anh Kiên, bà Dana, bà Lola, một cái người dân vô cùng bình thường ở Colorado Boulder và linh mục Leonas, thì anh Kiên có một cái cơ hội, đó là bước vào giảng đường đại học. So I found some reason to go back the next day and waited in his office until he came in and gave him more explanations of Ken's work ethic and also, again, of his IQ. And somehow Phil Hayes got it and took a chance with him and never regretted it. Thực ra đây là một cái bộ phim tài liệu mà mình rất là tâm huyết. Mình đã mất khoảng gần 1 năm để mà có thể theo đuổi cái đề tài này. Nhưng mà có một cái điều không may đã xảy ra, đó là khi mà mình từ Mỹ về ấy, thì mình nhận được một cái tin, đó là bố mình lại bị ung thư ở giai đoạn 3. Và bản thân mình cũng như là gia đình mình thì rất là sốc. Nó không chỉ là cái câu chuyện khó khăn về cá nhân gia đình, mà nó còn là khó khăn về việc là làm sao mình có thể kiếm được cái thu nhập để mà có thể nuôi sống bản thân mình tốt nhất.
trong một cái đề bài mà rất là khó và cần phải bỏ rất là nhiều thời gian để thực hiện nó. Đó là một cái khối lượng khổng lồ của thông tin. Mình còn nhớ là có khoảng 2T ghi hình và mình đã dịch khoảng 106 trang từ những cái phỏng vấn. Lúc đấy đôi khi mình cũng cảm thấy rất là bế tắc bởi vì là lòng mình thì không vững, trong khi có rất là nhiều khó khăn về mặt tài chính nữa. Nhưng mà hỏi rằng là mình có hối tiếc không á, thì mình sẽ không bao giờ nối tiếc cả. Nhưng mà bản thân mình nghĩ rằng là mình có thể làm được tốt hơn nếu trong một cái hoàn cảnh nó thuận lợi hơn. Sau một cái hành trình làm phim về điều phi thường từ những cái trái tim dũng cảm, bản thân mình cũng đi sâu vào bên trong của mình để mình thấy được rằng là mình có rất là nhiều sức mạnh. Nếu mình tin rằng mình sẽ làm được thì mình sẽ làm được. Và mọi giới hạn là do chúng ta đặt ra. Có những người ta không có đôi mắt sáng mà người ta có thể nhìn thấy được một cái thế giới mới để mà có thể tạo ra những thành tựu mới. Có những người không có đôi bàn chân nhưng mà người ta có thể đi trên một cái đôi chân vô hình. Vậy thì mình ở đây, một cái người vô cùng bình thường, vậy thì tại sao chúng ta lại không tin ở bản thân mình để mà chúng ta có thể vượt qua những cái giới hạn